Có một hiện tượng rất thú vị đang diễn ra trên khắp thế giới. Từ những cánh rừng ở Canada, những công viên quốc gia của Mỹ, những vùng đồng cỏ ở Úc, những cao nguyên ở Trung Quốc, cho đến những hồ nước ở Việt Nam. Ngày càng có nhiều những người chất đầy đồ đạc lên xe, lái ra khỏi thành phố và dành cuối tuần để ngủ trong lều, hoặc đơn giản chỉ là ngồi bên một chiếc bàn xếp giữa thiên nhiên. Thoạt nhìn, đây chỉ là một thú vui ngoài trời. Nhưng nếu quan sát kỹ hơn, car camping thực chất đang phản ánh một sự thay đổi rất lớn trong cách con người hiện đại nhìn nhận cuộc sống này. Nếu quay ngược thời gian khoảng 50 năm trước, phần lớn nhân loại đều mong muốn có được những gì chúng ta đang sở hữu hôm nay. Một căn nhà đầy đủ tiện nghi, một chiếc xe hơi, điều hòa, nước nóng, internet, các trung tâm thương mại, những chuyến du lịch tiện nghi. Đó từng là những giấc mơ, và khi giấc mơ ấy trở thành hiện thực, thì rất nhiều người lại bắt đầu cảm thấy ngột ngạt. Các thành phố ngày càng đông đúc, công việc ngày càng áp lực. Điện thoại thông minh khiến chúng ta gần như không bao giờ thực sự nghỉ ngơi. Ngay cả khi đang ở nhà, tâm trí vẫn bị kéo đi bởi email, tin nhắn và hàng trăm thông báo mỗi ngày. Và rồi xuất hiện một nhu cầu mới. Nhu cầu được tạm thời biến mất khỏi guồng quay đó, không phải để sinh tồn, mà để được sống chậm lại. Đó chính là nền tảng tâm lý sâu xa nhất của car camping. Người ta không đi cắm trại vì thích dựng lều. Người ta đi cắm trại vì muốn tạm thời thoát khỏi cuộc sống thường nhật. Nếu có một nơi được xem là cái nôi của car camping hiện đại thì đó là nước Mỹ. Nước Mỹ sở hữu một lợi thế mà ít quốc gia có được, đó là không gian. Bạn hãy tưởng tượng bạn sống ở California, bạn có thể lái xe đến sa mạc, đến núi tuyết, đến bờ biển và rừng thông, tất cả chỉ trong phạm vi một bang. Ở nhiều nơi trên thế giới, muốn thay đổi cảnh quan, bạn phải đi sang một quốc gia khác. Ở Mỹ, bạn chỉ cần đổ thêm xăng. Không gian rộng lớn tạo ra văn hóa road trip. Văn hóa road trip lại sinh ra car camping. Và rồi theo thời gian, nó trở thành một phần của đời sống người Mỹ. Nhiều đứa trẻ Mỹ lớn lên cùng với những chuyến đi như thế. Bố mẹ chất đồ lên xe vào tối thứ Sáu. Sáng hôm sau cả gia đình đã ở giữa một khu rừng hoặc bên một hồ nước. Đó không phải là một sự kiện đặc biệt. Đó là một phần bình thường của cuộc sống Mỹ. Cuộc sống ở Úc và Canada cũng có một điểm tương đồng. Đó là lãnh thổ rộng lớn nhưng dân cư thưa thớt. Ở những quốc gia này, lái xe vài trăm km đôi khi không được xem là chuyện xa. Điều đó nghe rất khó hình dung với nhiều người sống ở các quốc gia đông dân. Nhưng chính những khoảng cách đó đã tạo ra một nền văn hóa gắn liền với xe hơi. Xe không chỉ là phương tiện, xe trở thành công cụ khám phá thế giới. Và khi chiếc xe trở thành một phần của lối sống, việc ngủ cạnh nó hay thậm chí sống cùng nó trong những chuyến đi dài ngày cũng trở nên tự nhiên. Nếu Mỹ đại diện cho văn hóa road trip, Úc đại diện cho tinh thần khám phá những vùng đất rộng lớn, thì Bắc Âu lại đại diện cho một cách nhìn hoàn toàn khác về thiên nhiên. Ở Na Uy, Thụy Điển và Phần Lan, rất nhiều người không xem việc ra ngoài trời là một hoạt động đặc biệt. Họ xem đó là một phần bình thường của cuộc sống. Điều này có vẻ khó hiểu với những người sống trong các đô thị đông đúc của châu Á. Nhưng ở Bắc Âu, tồn tại một tư tưởng đã ăn sâu vào văn hóa hàng trăm năm của họ. Đó là niềm tin rằng con người nên được tiếp cận thiên nhiên một cách tự nhiên nhất có thể. Tại nhiều quốc gia Bắc Âu, người dân từ nhỏ đã được cha mẹ đưa đi rừng, đi hồ, đi câu cá, chèo thuyền hoặc cắm trại. Họ không đợi đến khi trưởng thành mới khám phá thiên nhiên. Thiên nhiên luôn hiện diện trong quá trình trưởng thành của họ. Có lẽ vì vậy mà ở Bắc Âu, car camping không phát triển như một trào lưu mạng xã hội. Nó phát triển như một thói quen sống. Không cần những chiếc xe độ hàng trăm nghìn đô la, không cần những bộ lều xa xỉ, không cần những bức ảnh lung linh trên mạng, chỉ cần một chiếc xe, một chiếc ghế gấp, một hồ nước và một cuối tuần rảnh rỗi là đủ rồi. Điều thú vị là Bắc Âu cho chúng ta thấy một góc nhìn khác về sự giàu có. Trong nhiều xã hội hiện đại, giàu có thường được định nghĩa bằng việc sở hữu nhiều hơn.
Nhưng tại Bắc Âu, một phần của sự giàu có lại được định nghĩa bằng khả năng tận hưởng những thứ rất đơn giản, như là một buổi chiều bên hồ, một chuyến đi trong rừng, một đêm ngủ dưới bầu trời mùa hè. Có thể đó chính là lý do vì sao các quốc gia Bắc Âu thường xuyên xuất hiện trong những bảng xếp hạng về chất lượng cuộc sống và mức độ hạnh phúc. Không phải vì họ có nhiều đồ vật hơn, mà vì họ duy trì được mối liên hệ với thiên nhiên trong khi vẫn sống trong những xã hội hiện đại. Và khi nhìn từ góc độ đó, car camping không còn là câu chuyện về xe hơi hay lều trại nữa. Nó trở thành câu chuyện về cách con người tìm lại sự cân bằng giữa thế giới nhân tạo mà chúng ta xây dựng và thế giới tự nhiên mà chúng ta sinh ra từ đó. Đó là ở những quốc gia phương Tây, còn ở châu Á thì sao? Nếu có một nước khiến nhiều người ngạc nhiên khi biết rằng phong trào cắm trại phát triển mạnh, đó có lẽ là Nhật Bản. Bởi vì khi nghĩ đến Nhật, người ta thường nghĩ đến những thành phố đông đúc, tàu điện đông người, các khu phố rực rỡ ánh đèn và nhịp sống cực kỳ bận rộn. Nhưng chính điều đó lại là lý do khiến cắm trại trở nên hấp dẫn hơn. Nhật Bản là một trong những quốc gia có mật độ dân số cao ở các khu vực đô thị. Nhiều người sống trong những căn hộ không quá rộng, không gian riêng tư đôi khi trở thành một thứ xa xỉ. Trong bối cảnh đó, thiên nhiên mang một ý nghĩa đặc biệt. Đối với nhiều người Nhật, một chuyến cắm trại không phải là một cuộc phiêu lưu, đó là một khoảng lặng, một nơi để tạm thời thoát khỏi tiếng ồn của thành phố, một nơi để nghe tiếng gió, tiếng nước chảy và tiếng côn trùng trong đêm. Điều thú vị là người Nhật không tiếp cận cắm trại theo cách phô trương. Họ thường thích những thứ nhỏ gọn, ngăn nắp và hiệu quả. Chính vì vậy mà nhiều người sử dụng những chiếc cây car, minivan hoặc những mẫu xe cỡ nhỏ thay vì những chiếc bán tải khổng lồ như ở Bắc Mỹ. Cắm trại ở Nhật thường phản ánh đúng tinh thần của xã hội Nhật Bản. Mọi thứ được sắp xếp gọn gàng, không gian được sử dụng tối đa, thiết bị được thiết kế tinh tế. Ngay cả việc pha một tách cà phê bên cạnh lều cũng được xem như một nghi thức giúp con người sống chậm lại. Điều đáng chú ý hơn là cắm trại ở Nhật không chỉ dành cho gia đình. Rất nhiều người đi cắm trại một mình. Hiện tượng solo camping phát triển mạnh đến mức trở thành một nét văn hóa riêng. Sau một tuần làm việc căng thẳng, nhiều người lái xe đến một khu cắm trại, dựng lều, đọc sách, nấu một bữa ăn đơn giản rồi tận hưởng sự yên tĩnh. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng trong một xã hội luôn vận hành ở tốc độ cao, sự đơn giản ấy lại trở thành một nhu cầu rất lớn. Nhật Bản cũng cho chúng ta thấy một khía cạnh khác của car camping. Đó không phải lúc nào cũng là hành trình chinh phục thiên nhiên. Đôi khi nó chỉ là hành trình tìm lại sự cân bằng trong tâm trí. Không phải ai cũng muốn đi thật xa. Không phải ai cũng muốn vượt qua những cung đường hiểm trở. Nhiều người chỉ cần một nơi đủ yên tĩnh để được ở một mình với chính mình trong vài ngày. Và có lẽ đó là lý do khiến cắm trại tại Nhật Bản mang màu sắc rất khác so với phần còn lại của thế giới. Nếu Mỹ đại diện cho sự tự do, Bắc Âu đại diện cho sự hòa hợp với thiên nhiên, thì Nhật Bản đại diện cho sự tĩnh lặng. Một kiểu tĩnh lặng mà ngày càng nhiều người trên thế giới đang cảm thấy thiếu vắng trong cuộc sống hiện đại. Ngay bên cạnh đó, tại Trung Quốc, cắm trại đang nổi lên với sự bùng nổ của tầng lớp trung lưu. Khoảng 10 năm trước, rất ít người nghĩ rằng cắm trại sẽ trở thành một hiện tượng xã hội tại Trung Quốc. Nhưng rồi thu nhập tăng lên, ô tô trở nên phổ biến hơn, mạng xã hội phát triển mạnh, và một thế hệ trẻ bắt đầu tìm kiếm những trải nghiệm mới. Điều thú vị là cắm trại ở Trung Quốc không phát triển theo kiểu sinh tồn, nó phát triển theo kiểu trải nghiệm. Nhiều người không muốn ngủ giữa rừng sâu, họ muốn một không gian đẹp, một buổi cà phê ngoài trời, một bãi cỏ rộng, một nơi có thể ngắm hoàng hôn và chụp vài tấm ảnh. Nghe quen không? Thật ra điều này khá giống với những gì đang diễn ra ở Việt Nam. Vậy thì Việt Nam đang ở đâu? Đây là câu hỏi quan trọng nhất của tôi trong bài podcast này. Bởi vì khi nhìn thấy những chiếc SUV với lều nóc xuất hiện ngày càng nhiều trên mạng xã hội,
Nhiều người cho rằng Việt Nam đang đi theo con đường của Mỹ. Tôi không nghĩ vậy đâu. Tôi nghĩ Việt Nam đang đi trên con đường của chính mình, và con đường đó có nhiều nét giống Trung Quốc hơn là Bắc Mỹ, bởi vì chúng ta có những điều kiện rất khác. Chúng ta không có những vùng đất công rộng lớn như Mỹ và Trung Quốc, không có những khu cắm trại trải dài hàng ngàn km như Úc, cũng không có khí hậu ôn đới mát mẻ như Canada và Bắc Âu. Nhưng chúng ta có thứ khác. Chúng ta có một tầng lớp trung lưu đang phát triển, số lượng ô tô cá nhân đang tăng rất nhanh, một thế hệ trẻ thích trải nghiệm hơn là sở hữu, và chúng ta có nhu cầu ngày càng lớn muốn thoát khỏi áp lực của đô thị. Đó là nền tảng cho sự phát triển của car camping tại Việt Nam. Nhiều người nghĩ rào cản lớn nhất là chi phí. Thực ra không hẳn. Một bộ đồ camping cơ bản ngày nay không còn quá đắt. Một chiếc xe gia đình bình thường cũng có thể tham gia được. Rào cản lớn nhất nằm ở hạ tầng và văn hóa. Ở Mỹ, người ta biết chính xác nơi nào được cắm trại. Ở Việt Nam, nhiều người vẫn phải hỏi, nơi này có được dựng lều không? Có bị bảo vệ đuổi không? Có được ngủ qua đêm không? Có khi đang ngủ, thì dân quân tự vệ đến gõ cửa xe và mời đi. Sự thiếu rõ ràng đó làm giảm cảm giác tự do, mà tự do lại chính là linh hồn của car camping. Có một điều khác mà nhiều người cắm trại lâu năm đều hiểu. Khí hậu quan trọng hơn cả chiếc xe nữa. Một đêm 18 độ bên hồ nước có thể là trải nghiệm tuyệt vời, với một đêm 31 độ và độ ẩm 90% sẽ khiến bạn mất ngủ hoàn toàn. Đây là lý do tại sao các địa điểm như Đà Lạt, Măng Đen, Tây Bắc hay là những vùng cao nguyên luôn có sức hút đặc biệt. Thực tế, rất nhiều người Việt không chỉ đi cắm trại để ngắm cảnh, họ đi để tìm hiểu một kiểu thời tiết khác, một bầu không khí khác, một cảm giác khác với cuộc sống hàng ngày. Nhưng mà không lẽ dân miền Nam cứ phải leo lên cao nguyên Lâm Viên hoài, còn dân miền Bắc thì cứ phải lên Tây Bắc hoài, nó nhàm. Theo tôi, trong vòng 10 năm tới, car camping ở Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển, nhưng nó sẽ không phát triển theo hướng cực đoan. Việt Nam có lẽ sẽ không trở thành thiên đường motorhome như Mỹ, cũng khó xuất hiện hàng triệu người sống trên xe như những video nổi tiếng trên YouTube. Thay vào đó, chúng ta sẽ chứng kiến một mô hình rất Việt Nam, một chiếc SUV hoặc MPV gia đình, với những chuyến đi cuối tuần, một hồ nước, bãi cỏ, một bữa ăn ngoài trời, và một đêm tránh xa tiếng còi xe và các tòa nhà bê tông. Nghe đơn giản, nhưng đôi khi những điều đơn giản nhất lại là thứ con người đang thiếu nhất. Có lẽ điều thú vị nhất về car camping không nằm ở chiếc xe, không nằm ở lều, cũng không nằm ở những món đồ dã ngoại. Điều thú vị nhất là nó cho chúng ta thấy một sự thật về xã hội hiện đại. Khi cuộc sống ngày càng tiện nghi, con người lại càng khao khát những trải nghiệm nguyên bản hơn. Khi thành phố ngày càng đông đúc, chúng ta lại càng muốn tìm những khoảng không gian rộng mở. Vì thế mà car camping không chỉ là một trào lưu, nó là một phản ứng tự nhiên của con người trước nhịp sống hiện đại. Và nếu điều đó đúng, thì tương lai của car camping tại Việt Nam là mới chỉ bắt đầu.